Đang quay nè, quay chế độ 4K luôn. Nhìn nè, nhìn tôi nè. Trời ơi là trời. Hả? Đây em. Ở đâu vậy? Quay. Như nhà. Hả? Cái tiền nó trả nợ của cái tiền của linh tinh. Nói gì vậy? Lắc bè này. Câu cả. Nhà bà con đã bắt mấy rồi cũng không có luôn đó. Ở đây. Đừng có nói lắc nha, chưa lắc nha.